Nếu như bây giờ anh trả hết nợ thì anh sẽ làm gì? Sẽ nhậu một bữa thật say, quên đi áp lực tháng ngày vây quanh, rồi ngủ một giấc ngon lành, tỉnh dậy khăn gói khởi hành về quê. Tạm biệt ngày tháng lê thê, bon trên đất khách trăm bể gian truân. Tạm biệt hai chữ nợ nần, ta về quê sống ở gần mẹ cha. Trồng rau cuốc đất nuôi gà, tuy không dư dả nhưng mà bình yên. Nếu như bây giờ anh trả hết nợ thì anh sẽ làm gì? Sẽ nhậu một bữa thật say, quên đi áp lực tháng ngày vây quanh, rồi ngủ một giấc ngon lành, tỉnh dậy khăn gói khởi hành về quê. Tạm biệt ngày tháng lê thê, bon trên đất khách trăm bể gian truân. Tạm biệt hai chữ nợ nần, ta về quê sống ở gần mẹ cha. Trồng rau cuốc đất nuôi gà, tuy không dư dả nhưng mà bình yên.